Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, bà Hilda đã có mặt ở đó từ sớm. Trong lúc Sakina vẫn đang trên hành trình đến Kabbala, bà Hilda tiếp tục thay cô chăm sóc căn nhà, khu vườn và đàn gà. Vừa nhìn thấy chuồng gà còn bừa bộn, bà lập tức bắt tay vào làm việc. Tôi phải dọn dẹp chuồng gà trước. Bà Hilda kiểm tra vòi nước rồi nói, áp lực nước dạo này yếu quá. Sau khi dọn chuồng gà, tôi còn phải tưới toàn bộ khu vườn. Dưới thời tiết nóng bức, cây cối chỉ cần thiếu nước vài ngày là có thể khô héo. Đặc biệt, Sakina đã phải bỏ rất nhiều công sức để trồng những luống rau, những cây ớt và các loại cây dùng làm chổi. Vì vậy, bà Hilda không dám lơ là. Nhưng công việc vẫn chưa dừng lại ở đó. Bà nói tiếp, tôi còn phải nấu cơm. Bước vào căn bếp, bà Hilda nhìn thấy những chiếc nồi bị khói bếp ám đen. Bà cầm từng chiếc lên kiểm tra rồi nói, những chiếc nồi này bị ám đen hết rồi. Nếu cứ đặt chúng vào giỏ, chúng sẽ làm bẩn tất cả những thứ bên trong. Dù Sakina không có nhà, bà Hilda vẫn lau dọn mọi thứ rất cẩn thận. Bà biết Sakina vốn là một người sạch sẽ. Mỗi ngày, dù phải chăm sóc nhiều đứa trẻ và làm rất nhiều công việc nặng nhọc, cô vẫn cố giữ căn nhà gọn gàng. Bà Hilda nói, ngày nào Sakina cũng dọn dẹp căn nhà rất sạch sẽ. Nhìn quanh căn nhà vắng lặng, nhiếp ảnh gia chợt hỏi, không biết bây giờ Sakina đã đi đến đâu rồi? Bà Hilda suy nghĩ một lúc rồi đáp, có lẽ cô ấy đã đến Kabbala. Nhưng ngay sau đó, giọng bà trở nên nghiêm túc hơn. Căn nhà này có thể sẽ phải dọn đi. Đó là điều khiến bà Hilda lo lắng nhất. Căn nhà do chính Sakina bỏ tiền bạc và công sức xây dựng. Từng bức tường, từng căn phòng đều gắn với những ngày cô phải lao động dưới trời nắng. Thế nhưng, mảnh đất bên dưới căn nhà lại đứng tên Karim. Bà Hilda nói, căn nhà là do Sakina tự xây, nhưng giấy tờ mảnh đất lại đứng tên Karim. Chỉ riêng điều đó cũng đủ khiến mọi chuyện trở nên nguy hiểm. Trong lúc Sakina đang ở xa, nếu Karim hoặc bất kỳ ai đến đòi đất, phá nhà hay tự ý động vào tài sản, cô sẽ không thể trở về ngay để ngăn cản. Bà Hilda nhìn thẳng về phía cổng rồi kiên quyết nói, Sakina đã đi Kabbala. Khi chưa được cô ấy cho phép, tôi sẽ không để bất kỳ ai chạm vào căn nhà hay khu vườn này. Bà Hilda quyết định ở lại trông coi căn nhà. Bởi nếu bà rời đi, không ai biết điều gì có thể xảy ra. Sau khi kiểm tra cổng, chuồng gà và khu vườn, bà Hilda quay vào bếp chuẩn bị bữa trưa. Bà lấy những nguyên liệu còn lại trong nhà, rửa sạch từng món. Dù đã làm việc từ sáng sớm, bà vẫn không hề than phiền. Bà Hilda là người đã trải qua một cuộc sống đầy vất vả. Bà hiểu rằng trên đời này, không có điều gì dễ dàng tự nhiên mà có. Muốn có một bữa ăn, phải tự tay chuẩn bị. Chính vì vậy, dù là nấu cơm, dọn chuồng gà, chăm sóc khu vườn hay làm những công việc xây dựng nặng nhọc, bà Hilda vẫn âm thầm thực hiện. Có những việc tưởng chừng chỉ đàn ông mới đủ sức làm, nhưng bà vẫn tự mình gánh vác. Không một lời than vãn. Chỉ có đôi tay chai sạn và sự kiên nhẫn của một người phụ nữ đã quen đối mặt với khó khăn. Trong lúc Sakina đang hướng về Kabbala bằng niềm tin của mình, bà Hilda cũng đang bảo vệ những điều Sakina để lại phía sau. Không ai biết khi Sakina trở về, căn nhà này có còn được bình yên như trước hay không. Nhưng ít nhất trong hôm nay, bà Hilda vẫn còn ở đây. Bà sẽ không để bất kỳ ai tự ý bước vào. Không để ai phá hoại cây cối. Và càng không để công sức Sakina đã đánh đổi suốt nhiều năm bị lấy đi một cách dễ dàng. Một lúc sau, bên ngoài căn nhà bỗng vang lên tiếng người nói chuyện. Người xuất hiện trước cổng là Karim và Code. Vừa nhìn thấy bà, Karim đã lạnh lùng nói, chúng tôi đã nhận được lệnh yêu cầu dọn trống căn nhà này. Bà đến đây làm gì? Bà Hilda bình tĩnh đáp, tôi đến trông coi nhà cho Sakina. Karim lập tức cảnh báo, Sakina phải rời khỏi đây. Nếu không, cảnh sát sẽ đến. Nghe vậy, bà Hilda tức giận nói, các người đã dùng thủ đoạn để chiếm lấy mảnh đất của Sakina. Code bước lên giải thích, giấy tờ mảnh đất đứng tên Karim. Sakina không có mặt ở đây nên cô ấy phải tự trở về giải quyết. Karim nói tiếp, tôi đã bán mảnh đất này.
Người chủ mới yêu cầu tôi buộc Sakina phải dọn khỏi căn nhà. Mảnh đất vốn do tôi tự mua. Chúng tôi đến đây không phải để đánh nhau. Nhưng bà Hilda vẫn kiên quyết. Sakina đã đi Kabbalah. Tôi không thể tự ý động vào căn nhà hay đồ đạc của cô ấy. Code lạnh lùng nói. Dù thế nào, căn nhà cũng phải được dọn trống. Bà Hilda lập tức nói. Nếu chưa được Sakina cho phép, không ai được mang bất cứ thứ gì ra ngoài. Karim cảnh báo. Người mua đất có thể dẫn cảnh sát đến đây. Bà Hilda đáp. Sakina có thể trở về bất cứ lúc nào. Khi cô ấy về, các người hãy quay lại. Karim lớn tiếng. Chúng tôi đã thông báo đầy đủ rồi. Nếu sau này xảy ra chuyện, chúng tôi sẽ không chịu trách nhiệm. Anh ta quay sang nhiếp ảnh gia. Anh hãy giải thích để bà ấy hiểu. Code cũng nói. Sakina phải tự về đây. Nhưng nếu cô ấy không chịu về thì sao? Bà Hilda không thay đổi quyết định. Tôi sẽ đợi Sakina trở về. Nếu chưa có sự đồng ý của cô ấy, tôi sẽ không cho ai làm bất cứ điều gì. Karim bỗng nói. Bà là mẹ của tôi. Tại sao bà lại đứng về phía Sakina? Bà hãy đến sống trong nhà tôi. Nhưng câu trả lời của bà Hilda khiến tất cả sững lại. Tôi không có một đứa con trai như anh. Tôi sẽ không bao giờ sống cùng anh. Tôi sẽ ở cùng Ali và Sakina. Karim tức giận. Căn nhà này nhất định phải được dọn đi. Bà Hilda quát. Im đi. Sakina phải có mặt ở đây. Tôi tuyệt đối không cho anh đưa công nhân đến tháo dỡ căn nhà khi cô ấy chưa đồng ý. Karim đáp. Sakina cũng không thể thay đổi được gì. Nếu trước đây cô ấy đồng ý sống cùng tôi, mọi chuyện đã không trở nên thế này. Code quay sang Karim. Anh không cần tiếp tục tranh cãi. Hãy để chủ đất mới tự đến giải quyết. Nhưng Karim vẫn đe dọa. Chúng tôi đã nhận lệnh phải dọn trống căn nhà. Hãy mang toàn bộ đồ đạc ra ngoài. Bà Hilda bước đến gần khu vườn rồi hét lớn. Đừng chạm vào khu vườn. Tuyệt đối không được. Karim lạnh lùng nói. Nếu ngày mai cảnh sát đến, toàn bộ căn nhà vẫn phải được dọn trống. Bà có hiểu không? Bà Hilda nghẹn ngào hỏi. Sakina sẽ đưa bọn trẻ và tất cả đồ đạc đi đâu? Ít nhất cô ấy phải tìm được nơi ở trước. Karim vẫn không nhượng bộ. Nếu căn nhà không được dọn, chúng tôi sẽ quay lại cùng cảnh sát. Bà Hilda chỉ thẳng ra cổng. Ra ngoài đi. Tôi không muốn nói chuyện với anh nữa. Karim và Code cuối cùng cũng phải rời đi. Nhưng lời đe dọa của họ vẫn còn nguyên. Sakina vẫn đang ở Kabbalah. Căn nhà lại đứng trên mảnh đất mang tên Karim. Và nếu cảnh sát thật sự xuất hiện vào ngày mai, bà Hilda có thể sẽ không đủ sức bảo vệ căn nhà mà Sakina đã dùng cả tiền bạc, mồ hôi và những năm tháng khó nhọc để xây nên. Sau khi Karim và Code rời khỏi căn nhà, khoảng sân cuối cùng cũng trở lại yên tĩnh. Nhưng những lời đe dọa mà họ vừa để lại vẫn khiến bầu không khí trở nên nặng nề. Karim đã nói rất rõ rằng nếu căn nhà không được dọn trống, ngày mai anh ta có thể quay lại cùng cảnh sát. Trong khi đó, Sakina vẫn đang ở Kabbalah và chưa biết hết những chuyện vừa xảy ra tại quê nhà. Bà Hilda không giấu được sự tức giận. Bà quay sang nhiếp ảnh gia rồi nói. Karim đã bị người vợ thứ hai của mình lừa rồi. Đúng là một kẻ ngốc. Bà tiếp tục nói. Anh ta còn muốn gọi điện cho Sakina, bắt cô ấy phải chuyển khỏi đây. Thật quá điên rồ. Sakina đang ở cách xa quê nhà. Cô vẫn đang đi bộ trong hành trình đến Kabbalah, giữa thời tiết nóng bức và dòng người đông đúc. Ngay cả khi nhận được điện thoại, Sakina cũng không thể lập tức quay về để thu dọn căn nhà. Hơn nữa, bên trong vẫn còn rất nhiều đồ đạc của cô và các con. Bà Hilda hiểu rất rõ điều đó. Nhưng bà cũng biết mình không thể chỉ đứng đó tức giận. Căn nhà vẫn cần được chăm sóc. Vì vậy, sau cuộc tranh cãi, bà lại lặng lẽ cầm ống nước rồi bước ra khu vườn. Bà nói, tôi còn phải chăm sóc khu vườn. Dưới cái nắng gay gắt, đất trong vườn đã bắt đầu khô lại. Bà Hilda kéo ống nước đến từng luống cây rồi nói. Ngày nào tôi cũng phải tưới nước cho những cây dùng làm chổi. Đây là những cây Sakina đã mất rất nhiều công sức gieo trồng.
Nếu không được tưới thường xuyên, chúng có thể héo rũ chỉ sau vài ngày. Sau đó, bà đưa vòi nước sang khu vực trồng hoa. Hoa hướng dương cần rất nhiều nước. Những bông hoa đang cố vươn lên giữa thời tiết khắc nghiệt. Nhìn bà làm việc cẩn thận, nhiếp ảnh gia xúc động nói. Bà chăm sóc khu vườn rất chu đáo. Bà Hilda không trả lời nhiều. Đối với bà, đó chỉ là việc cần phải làm. Sakina đã giao căn nhà lại cho bà trông coi. Vậy nên chừng nào Sakina chưa trở về, bà sẽ không để khu vườn bị bỏ mặc và cũng không để bất kỳ ai tự ý phá hoại nơi này. Sau khi tưới cây, bà Hilda lại nhìn lên bồn nước trên mái nhà. Mực nước trong bồn đã xuống thấp. Nếu không bổ sung kịp thời, cả căn nhà sẽ không còn nước để nấu ăn, dọn dẹp hay tưới khu vườn. Dù đã lớn tuổi, bà vẫn quyết định trèo lên mái. Từng bước chân của bà rất chậm nhưng chắc chắn. Chỉ cần sơ suất, bà có thể trượt ngã. Nhiếp ảnh gia nhìn theo đầy lo lắng, nhưng bà Hilda vẫn kiên quyết tiếp tục. Bà nói, tôi phải bơm thêm nước vào bồn chứa. Khi lên đến nơi, bà kiểm tra ống nước rồi nói, tôi phải đổ đầy chiếc bồn này. Hình ảnh một người phụ nữ lớn tuổi tự mình leo lên mái, kiểm tra đường nước và bơm đầy bồn chứa khiến nhiều người không khỏi kính trọng. Bà Hilda đã quen với lao động nặng nhọc. Và giờ đây, bà lại một mình bảo vệ căn nhà của Sakina trước nguy cơ bị người khác đến tháo dỡ. Đối với bà, không có việc gì chỉ dành riêng cho đàn ông. Chỉ cần gia đình cần, bà đều sẵn sàng làm. Sau khi kiểm tra bồn nước, bà nhìn xuống khu vườn rồi nhớ đến những quả dưa chuột đã lớn. Bà nói, dưa chuột không thể lớn thêm nữa. Nếu không hái kịp, chúng sẽ bị già và hỏng mất. Bà Hilda cẩn thận bước xuống khỏi mái nhà, rồi quay lại khu vườn kiểm tra từng dây dưa. Cuối cùng, sau khi hoàn thành phần lớn công việc ngoài sân, bà Hilda bước trở vào nhà. Cơ thể bà đã thấm mệt. Cơn đau đầu vẫn chưa hoàn toàn biến mất. Nhưng bà vẫn phải chuẩn bị bữa trưa. Bà bày thức ăn lên bàn, sắp xếp bát đĩa rồi nhìn sang Hakan đang ngủ. Cậu bé đã ngủ rất lâu sau một buổi sáng. Bà Hilda nhẹ nhàng gọi. Hakan, thức dậy đi cháu. Hakan vẫn còn ngái ngủ. Bà bước đến gần hơn rồi dịu dàng nói, lại đây ăn cơm nào. Giữa lúc căn nhà đang đứng trước nguy cơ bị buộc phải dọn trống, bữa trưa ấy vẫn diễn ra như một ngày bình thường. Hakan vẫn cần được ăn. Và bà Hilda vẫn phải tiếp tục công việc, dù trong lòng đầy lo lắng. Ngồi bên bàn ăn, bà khẽ nói, mong Sakina sớm quay trở về. Đó không chỉ là một lời mong nhớ. Bà hiểu chỉ khi Sakina có mặt, mọi chuyện mới có thể được giải quyết rõ ràng. Còn bà Hilda chỉ có thể đứng ra bảo vệ đồ đạc và khu vườn trong thời gian Sakina vắng mặt. Nhưng nếu Karim thật sự quay lại cùng lực lượng chức năng, một mình bà sẽ rất khó ngăn cản. Ngoài sân, những bông hướng dương vẫn hướng về phía ánh nắng. Mọi thứ trong căn nhà vẫn tạm thời được giữ nguyên. Nhưng sự bình yên ấy có thể chỉ kéo dài đến ngày mai. Bà Hilda không biết Sakina đã nghe được tin hay chưa. Điều duy nhất bà có thể làm lúc này là tiếp tục ở lại. Tiếp tục chăm sóc căn nhà. Và chờ đợi Sakina trở về trước khi cánh cổng lại vang lên những tiếng gõ cửa đáng sợ. Bởi lần tới, người đứng bên ngoài có thể không chỉ là Karim và Code, mà còn có thể là cảnh sát cùng lệnh buộc phải dọn trống toàn bộ căn nhà.